Bộ phim truyền hình mới Me Mountain and Sea của Đàm Tùng Vận đã nhận được điểm đánh giá trên đa bần. Bạn nghĩ điểm số này quá cao hay quá thấp? Bộ phim Núi và Biển đạt rating hơn 2.7 nhưng cũng vướng vào tranh cãi về điểm số. Một số người bênh vực diễn xuất chân thực của Đàm Tùng Vận, cho rằng 8.3 mới là điểm số phù hợp hơn. Số khác lại chỉ ra những điểm yếu trong cốt truyện làm giảm trải nghiệm xem phim. Bộ phim cổ trang này rất giống với cuộc sống đầy kịch tính, nhân vật chính vấp ngã hết lần này đến lần khác nhưng lại trở nên mạnh mẽ hơn, nhịp phim nhanh và không có khoảnh khắc nhàm chán. Bạn nghĩ điểm số 6.6 có công bằng không? Gia đình ơi, cách mà Núi và Biển đang làm điều này thực sự khó hiểu. Tỷ lệ người xem đã tăng vọt, thậm chí vượt qua 2.7 trên CCTV8 và Kuyun, giữ vững vị trí đầu bảng trong khung giờ phát sóng, nhưng rồi phim lại mở màn với tỷ lệ 6.6 trên đa bần, khiến mọi người hoàn toàn bối rối liệu điểm số quá thấp, hay đó là điều được cố tình đặt ra. Cuộc tranh luận trên mạng đang diễn ra vô cùng sôi nổi. Một số người cảm thấy họ hoàn toàn bị lừa. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong vai Phang Oan Chư quá chân thực, từ việc vật lộn ở đáy xã hội đến việc tự mình kinh doanh, diễn biến nhân vật đầy sức sống, và điểm đánh giá trên Weibo là 8.3. Vậy tại sao lại giảm mạnh trên đa bần? Họ cũng phát hiện ra nhiều đánh giá 1 sao đến từ các tài khoản đáng ngờ, nghi ngờ đó là do người hâm mộ tranh cãi hoặc cố tình cho điểm thấp để gây rối. Lượng người xem chứng tỏ mọi người đều thích xem phim, vậy tại sao điểm số lại thấp như vậy? Nhưng một nhóm người khác lại cho rằng điểm 6.6 là quá cao, cốt truyện có quá nhiều điểm yếu, mâu thuẫn giữa người cha nuôi và nữ chính có vẻ gượng ép và cái kết của người cha nuôi khá khó chịu, giống như tra tấn chỉ để gây đau khổ. Trên thực tế, tất cả đều phụ thuộc vào thị hiếu khác nhau của khán giả. Thế hệ lớn tuổi ở nhà xem phim này trên truyền hình, yêu thích tinh thần kinh doanh của thời đại đó và họ có thể bỏ qua một vài lỗ hổng nhỏ trong cốt truyện. Còn khán giả trẻ thì khó tính hơn, muốn cả tính chân thực lẫn nhịp độ nhanh. Bộ phim truyền hình Núi và Biển của tôi tập trung vào chủ đề nữ doanh nhân và lồng ghép những suy ngẫm triết học về con người và số phận, là bộ phim đầu tiên của đài CCTV8 trong năm nay vượt qua mốc 2% tỷ lệ người xem CVB. Ngay trong ngày đầu ra mắt, kể từ khi ra mắt, tỷ lệ người xem của phim đã duy trì ở mức tương đối ổn định, góp phần thúc đẩy lượng người xem của kênh vào đầu năm. Đồng thời, chỉ số thịnh vượng Datawin cũng cho thấy xu hướng tăng trưởng chung, thu hút được sự chú ý đáng kể trên thị trường. Trong số đó, vai diễn nữ chính Vạn Trị do Đàm Tùng Vận thủ vai, với đóng góp trung bình 50% vào vai diễn, đã đứng đầu danh sách nhân vật có diễn xuất xuất sắc nhất phim cổ trang của Datawin Weekly, trở thành động lực chính tạo nên sự nổi tiếng của bộ phim. Điều này phản ánh cả lượng khán giả vững chắc của cô trên truyền hình vệ tinh và sức hút mạnh mẽ của nữ diễn viên chính đối với người dùng các nền tảng chính thống. Quan sát kỹ hơn, bộ phim cho thấy Phang Oan Chư, một cô gái sinh vào những năm 1970, là một nhân vật sống động, dù sa sút nhưng đã vượt qua số phận bằng sự tự thức tỉnh và nỗ lực không ngừng. Sức hút của cô nằm ở việc phá vỡ chủ nghĩa định mệnh truyền thống bằng cách tuân theo triết lý tam mệnh. Sau khi trải qua những biến động về gia đình và tình cảm, Phang Oan Chư chuyển từ Quý Châu đến Thâm Quyến để bắt đầu công việc kinh doanh riêng. Thông qua việc học hỏi không ngừng và nỗ lực không mệt mỏi, bà đã hoàn thành một sự chuyển biến về tinh thần từ thụ động chấp nhận số phận sang chủ động định hình vận mệnh của chính mình. Kinh nghiệm cá nhân của bà khắc họa một cách chân thực sự chủ động nắm bắt vận mệnh của một người phụ nữ bình thường giữa những biến động của xã hội, và thái độ sống bình thường nhưng kiên định của bà gây được tiếng vang với khán giả đương thời. Trước đó, đạo diễn Bạch Sơn đã chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng Đàm Tùng Vận là lý do chính khiến ông nhận vai diễn này. Xét về nội dung phim, diễn xuất tự nhiên và chân thực của Đàm Tùng Vận chắc chắn đã làm tăng thêm giá trị cho nội dung của Núi Tôi và Biển Cả. Một số cảnh phim giàu cảm xúc, miêu tả những bước ngoặt trong mối quan hệ của các nhân vật đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả. Ví dụ, cảnh quan trọng khi các nhân vật hòa giải với hai người cha của mình, hay cảnh đoàn tụ ở Thâm Quyến, nơi Phang Oan Chư nghẹn ngào gọi cha nuôi Meng Si-gen là bố, là một ví dụ mạnh mẽ. Toàn bộ cảnh phim thiếu đi sự xung đột dữ dội. Đàm Tùng Vận, thông qua ánh mắt ngập ngừng, đôi môi run rẩy và ngôn ngữ cơ thể không ổn định, đã truyền tải một cách mạnh mẽ cảm giác tự ti bấy lâu nay của người con gái và sự bảo vệ kìm nén của người cha, tạo nên một khoảnh khắc vô cùng cảm động và lấy nước mắt người xem. Hoặc có lẽ đó là lòng dũng cảm của cô khi bước tới bên cạnh He Yong-won trong lúc anh đối mặt với khủng hoảng. Chỉ với 20 giây diễn xuất không lời thoại, Đàm Tùng Vận đã khắc họa hành trình cảm xúc của Phang Oan Chư từ sự hoang mang và kìm nén bị ép buộc đến nụ cười cay đắng và sự sụp đổ cuối cùng dám tin rằng có tình cảm chân thành trong dòng máu này, và nhận ra rằng cô, người từng bị bỏ rơi, cũng xứng đáng được hưởng một khoảnh khắc yêu thương. Những thay đổi tâm lý đa tầng ấy vô cùng cảm động. Ngoài ra còn có cảnh kinh điển bảo vệ quyền lợi cho cháu gái Triệu Quân sau khi cô ấy bị thương trong công việc, nơi Đàm Tùng Vận thể hiện một sự pha trộn phức tạp của các cảm xúc sốc, đau lòng,
tức giận và bất lực, từ những giọt nước mắt trào ra đến việc nhanh chóng lấy lại bình tĩnh và chiến đấu quyết liệt không lùi bước. Cô ấy đã truyền tải chính xác sự căng thẳng về mặt cảm xúc trong hành trình của nhân vật, từ sự kiềm chế đến sự bùng nổ. Tình chị em gắn bó, đặc trưng bởi phương châm không cạnh tranh, chỉ hỗ trợ lẫn nhau, cũng là một điểm nhấn quan trọng giúp kết nối toàn bộ cốt truyện. Những hành động tử tế của Phang Wan Chư, chủ động xin ứng trước tiền lương và tặng thêm tiền thưởng cho Ly Hoan khi cô về nhà đón Tết Nguyên đán, cũng như hòa giải mâu thuẫn giữa Hao Chiên Chiên và Ly Hoan, phản ánh rõ nét sự trưởng thành của cô. Diễn xuất tinh tế của Đàm Tùng Vận đã khắc họa sống động tính cách ấm áp và kiên cường của nhân vật. Dựa trên những điều đã nêu ở trên và xét đến ấn tượng của khán giả về kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận, 25% dành cho diễn xuất ánh mắt tinh tế, 16% cho phong cách diễn xuất tự nhiên, sống động và khả năng biến hóa nhân vật, 15% cho khả năng kiểm soát cảm xúc bùng nổ trong những cảnh cao trào, và 11% cho sự cân bằng giữa sự mong manh và mạnh mẽ. Có thể thấy rằng phong cách diễn xuất chân thực và gần gũi của Đàm Tùng Vận truyền tải được sức mạnh và trí tuệ của người phụ nữ, cho phép khán giả kết nối sâu sắc với nhân vật ở cấp độ cảm xúc. Nhìn lại chặng đường sự nghiệp của Đàm Tùng Vận kể từ khi ra mắt, con đường nghệ thuật của cô là minh chứng sống động cho phương pháp chăm chỉ làm việc. Đối với cô, chăm chỉ làm việc không chỉ là lựa chọn nghề nghiệp mà còn là nguyên tắc sống còn cốt lõi giúp cô vượt qua những biến động của ngành và giữ vững vị trí trong môi trường cạnh tranh khốc liệt. Bằng cách kết hợp hành trình sự nghiệp của Đàm Tùng Vận với tác phẩm mới nhất của cô, Me Mountain and Sea, Núi và Biển của tôi, chúng ta có thể hiểu được tầm quan trọng của cách tiếp cận hướng đến công việc trong việc hoạch định sự nghiệp của cô từ 4 khía cạnh sau. Thứ nhất, một tác phẩm đóng vai trò như một sân thử cho kỹ năng diễn xuất, đòi hỏi các diễn viên phải trau dồi tay nghề trong môi trường thực tế. Tập trung vào bộ phim Núi và Biển tôi, Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào nhân vật Phang Wan Chư bằng một phong cách diễn xuất rất chân thực và sống động. Cô đã khắc họa một cách chính xác và cụ thể những khó khăn và cuộc sống thường nhật của những người lao động nhập cư ở Thâm Quyến, mang lại cho nhân vật một cảm giác chân thực mạnh mẽ và đạt được bước tiến đáng kể trong việc phát triển nhân vật. Tập trung vào những chi tiết tỉ mỉ, nhân vật không trang điểm cầu kỳ mà thay vào đó thể hiện vẻ ngoài gầy gò, khắc khổ do làm việc trong căng tin công trường, khiến vai diễn trở nên chân thực và tự nhiên. Trong những cảnh khóc đầy cảm xúc, nhân vật không diễn xuất khoa trương mà sử dụng lối biểu đạt cảm xúc kiềm chế và nội tâm để truyền tải chính xác nỗi đau và sự giằng xé nội tâm của nhân vật. Hơn nữa, những đoạn cao trào đầy cảm xúc như đoạn độc thoại về Tam Định Mệnh và cảnh bỏ học để phản kháng đều mạnh mẽ giúp giảm căng thẳng và lấy đi nước mắt người xem. Giờ đến lượt tôi chia sẻ suy nghĩ của mình. Khi thấy điểm số 6.6, tôi nghĩ nó quá thấp. Theo tôi, nó phải ít nhất là 8 điểm trở lên. Thực tế, năm nay có 4 nền tảng cùng phát hành phim cổ trang vào khoảng thời gian gần nhau. Trong số 4 bộ phim đó, đây là bộ phim tôi theo dõi từ đầu đến cuối. 30 tập phim diễn biến nhanh và không có một giây phút nào nhàm chán. Hết chuyện này đến chuyện khác xảy ra, đôi khi có rất nhiều tình tiết và sự kiện trong một tập phim. Nó giống như cuộc sống của chúng ta, luôn luôn thay đổi. Tôi thích chính Vạn Trị vì cô ấy không bị cuộc sống đánh bại. Thay vào đó, cô ấy vấp ngã hết lần này đến lần khác, điều đó khiến cô ấy mạnh mẽ hơn. Điều tôi thích nhất ở cô ấy là cô ấy có cái nhìn tích cực về cuộc sống và không bao giờ quên đi ước mơ ban đầu của mình. Ngay cả khi đã đạt được vị trí rất cao, cô ấy vẫn đối xử với bản thân như một người bình thường. Thành thật mà nói, điểm đánh giá cao có nghĩa là mọi người sẵn sàng xem nó. Bạn có nghĩ điểm 6.6 là công bằng cho Me Mountain and Sea không? Nếu bạn chấm điểm, bạn sẽ cho bao nhiêu? Hãy cùng thảo luận trong phần bình luận nhé!